Có bà Duyên nữa hả chị? Dạ đúng rồi, bán theo yêu cầu của mấy em học sinh. Trời. Nội với bà Duyên bự tổ bố. Đó. Tiên nữ. Con này ăn như rau nó mát. Con nhìn là con thấy nó mát rồi đó. Chào mọi người, bây giờ là 2 giờ 20 trưa, thời tiết Sài Gòn rất là khá nóng. Bây giờ Phú đang đến một địa điểm của một bạn khán giả đưa cho, nhưng mà Phú chỉ biết vị trí chứ chưa biết là chính xác cái địa chỉ nó là làm ở đâu. Mời mọi người cùng đi kiếm với Phú. Đường nãy giờ Phú đi là 3 tháng 2, bây giờ chúng ta sẽ quẹo cái qua Nguyễn Kim Phương. Đừng biết thì địa điểm nó nằm ở trước cổng trường, mình sẽ phải chạy tới đó. Thì được biết là cái gánh của cô đó nằm ở trước trường Hoàng Văn Thụ ở đây. Đây. Mà Phú không có thấy, nhưng mà Phú đi ngang thì nãy Phú thấy có một cái cô bên tay trái, chắc là cổ. Đây, trường Hoàng Thụ 322. Ở đây cả nhà có cái gánh của cô ngồi ngay đây nè. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn vặt và uống vặt. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đến với một cái địa chỉ bán phá lấu ở ngoài vỉa hè của một chị do một bạn khán giả đưa tới. Đây, bây giờ chúng ta vào trong tìm hiểu cái quầy phá lấu của chị nha. Like, share và ấn vào nút subscribe để ủng hộ kênh. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi mọi người ơi, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn địa điểm đầu tiên là phá lấu của chị bé. Đây là địa điểm của bạn khán giả Liên Trinh đã gửi cho Phú và Mèo. Thì tụi mình ngày hôm nay tiện đường ghé qua đây để ủng hộ chị bé và chia sẻ cho mọi người. Dạ, em chào chị. Dạ, chào em. Dạ, chị bán ở đây lâu chưa chị? Chị bán 20 năm rồi. 20 năm rồi. Dạ. Bạn khán giả đưa cho em chia sẻ là nói là chị bán trước cổng trường. Em thấy thì rồi. Đi Nguyễn Nguyên trước cổng trường dưới đây thì chỉ có một mình chị bán phá lấu thì là như thế nào chị? Tại vì trước cổng trường bây giờ người ta không có cho ngồi có học sinh nha em. Dạ. Không có học sinh chị mới ngồi được cổng trường. Dạ. Còn bây giờ có học sinh học chị phải xuống ngã tư ngồi thì cho xa cổng trường để cho bảo đảm học sinh đi tới đi lui phổi tới đụng chạm. Nghe giọng chị người Hoa hả? Chị người bán cái Tèo. Tiều. Dạ, người Tèo. Cái này chắc là nấu cũng theo kiểu Tèo. Đây là cái nồi phá lấu nho nhỏ của chị. Theo như bạn Liên Trinh chia sẻ thì ở đây là chị bé nấu mà cái cách nước lèo nó cũng hơi khác và cái nước chấm nó cũng khác so với một chỗ khác. Thì em cũng có thấy cái nồi nó khác rồi đó. Em thấy như chị có xài gân nữa hả chị? Đúng rồi, gân này, gân trong với gân cổ gân đỏ giống như người ta bán bò kho á. Phá lấu ở đây chị có bán gân luôn nè. Ở trong đây sẽ có còn cái gì nữa chị? Rồi cái này hột mít, cuốn họng của em, của con bò luôn. Đó. Cái này đá mía. Đá mía. Có rồi tổ ong với lại thịt dày không chị? Tổ ong thịt dày, khăn ong á em. Dạ, khăn ong. Khăn ong thịt dày với miếng dày. Đó thì thịt dày em trai. Dạ. Còn thì chị bán sao? Phần chị bán 20.000 em ơi. 20.000. Có mì không mì cũng 20.000. Có mì không có 20.000 luôn. Đúng rồi, không có mì á thì phá lấu của chị á nhiều chút. Dạ.
có mì ít chút. Dạ. Thì cũng bằng giá hết, 20 hết luôn em trai. Hấp cẩm cũng 20. 20 đúng rồi. Rẻ quá vậy. Bình thường em, tại vì mình bán ở ngoài lề đường ấy, công làm đời. Dạ. Mình đâu có thuê mặt bằng gì đâu. Nghe thấy thương quá. Chị bán là 2 giờ là chị bán. Chị bán tới 10 giờ tối. 10 giờ tối luôn. Đúng rồi, 2 giờ chiều bán tới 10 giờ tối. Chị có nghỉ cái nào không? Không, chủ nhật rồi bán hết. Tại vì bây giờ mình bán khách giãn ra em, bây giờ hết bán học trò được rồi. Dạ. Bây giờ học trò bây giờ nó kén ăn lắm, nó đâu có ăn món của mình nữa. Cái món của chị hồi xưa thấy em nhỏ nhỏ ăn thôi. Dạ. Bây giờ chắc là nhờ chị làm cho em một cái ly mà 20.000 có mì và một cái ly không 20.000. Dạ. Đủ thứ cho em. Đủ thứ. Các cái mềm mềm ha, em muốn ăn cái cứng cứng. Cứng. Em thích ăn cứng. Em thích ăn cứng. Cứng là cái gì cứng? Gân gân thăng long. Cứng á. Dạ. Vậy là mình phân biệt được cái nào mà. Á mía em ăn được không? Dạ được. Á mía một miếng. Chị bán theo yêu cầu, ai muốn ăn gì nói chị cắt cái đó. Chứ còn cái còn cắt vô mà ta không biết ăn mình cắt cũng khó chịu lắm em. Người ta bỏ không ta thích ăn cái gì mình cắt cái đó cho dễ cắt. Bây giờ thôi chị không biết em thích ăn cái gì chị cắt đủ thứ cho em. Dạ đi. Em ăn đủ thứ á. Rồi thì cái này là 20.000 có mì luôn á. Đúng rồi, cái này có mì này là 20 mà. Cho miếng ớt tí ha, cái này không cay không ngon là chan nước chấm vô luôn. Rồi vậy á mình chứ là mình không có để tiếng chấm riêng chấm đúng không chị? Không, tại vì mình bán ở ngoài đường em. Chan vô vừa ăn của người ta mới ăn được. Mình khỏi cần phải chấm gì hết. Mà chị có bán mang về mà đúng không? Có mang về chỉ đậy nắp rồi thôi. Nhưng mà nước chấm chị có để riêng không? Em yêu cầu để riêng không. Dạ ok. Tại vì ở đây người ta ít có ai ăn nghỉ riêng á, người ta với em về người ta cũng ăn về em. Rồi giờ chị làm thêm một cái ly. Một ly không mì. Không mì. Ở đây chị bán ly thôi nha, không có bán chén nha, tại chị bán vỉa hè mọi người. Mọi người ngại thì mọi người có thể mua mang về. Mang về đúng rồi. Em thấy cái nước phá lấu của mình lạ quá hả chị? Tại cái nước này không có nước dừa, tự nước bò ở da, đồng bò ở da hết. Dạ. Em biết không? Bởi vậy á ăn nó hơi đậm đặc hơn của người ta bán ít, người ta pha nước hơi nhiều. Còn mình bán nhiều thịt nhưng mà ít nước. Nên cái của mình nó hơi đậm hơn chút. Nước nó sẽ đậm hơn chút. Đúng rồi. Mà mọi người để ý thì cái nước của chị là nó có một cái lớp mỡ. Cái nước này là chắc là nó béo và chị không có cần xài cốt dừa. Không. Tại vì béo lắm, có nhiều người ta không biết đó em, người ta ăn không có nổi. Rồi. Độ 20.000 hả? Vậy 20.000 đó Thương ơi. Nói chung ra mình bán ở ngoài đường nhưng không có bán mắc được. Dạ. Ở trong tiệm mới đi này phải là 30.000 đó. Chút xíu ha. Dạ. Vậy ha. Đó, cho em số đi luôn. Đó là ướt me tắc á. Me tắc luôn hả chị? Đúng rồi. Ướt chua á, dẫm. Không. Tuyệt vời. Bạn mình ơi. Ok. Còn rau răm nữa, đúng rồi, rau răm nữa. Cái gì nãy giờ thấy thiếu. Ở đây ít có ai ăn như vậy đó mà. Em muốn ăn chị cho. Sao này mới có, cái ngày xưa chị bán là không có cái món này đâu ha. Dạ. Bây giờ mới có theo hùng gì. Bây giờ mới có rau răm á hả? Chưa không có. Ok. Có bò viên nữa hả chị? Dạ đúng rồi, bán theo yêu cầu của mấy em học sinh. Dạ. Múc cho em với, coi viên bò viên với. Đây, bữa nay đây chị đang bán. Em ơi, cái này bỏ viên hay bỏ chung được không? Chấm bò viên này, bỏ viên này. Này bò viên nè. Viên bò viên bự tổ bố. Mới bỏ vô. Mới bỏ vô em ra tới đây cứ bỏ. Mình cũng bán lẻ để cắt ra chứ đâu có ai. Có ai mua cục vậy cũng 20.000. 20.000 nguyên cục. Còn cắt ra. Ai muốn ăn thêm miếng thì mình cắt ra. Dạ. Bỏ vô. Cái còn nguyên cục vậy cũng 20.000 em trai. Dạ. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món đầu tiên, phá lấu chị bé. Giờ chúng ta giống như là hồi quay ngược thời gian trở lại với thời học sinh thôi mọi người. Ăn với ly phá lấu ngồi lại đường. Quên nước trước. Mùi truyền thống, không có cái mùi béo ngậy của cốt dừa. Cái ly này là nó có mì
Mình phải nếm cái nước mà nó không có mì nè. Không. Cái vị ở đây đậm cái mùi bò, nó thiên về cái độ mặn mặn. Cái vị ngọt nó có nhưng mà nó không nhiều. Nhưng mà nếu mà mọi ăn cái mì nó sẽ hơi mặn nha, lưu ý nha. Đó. Mọi người nên chan cái nước men đắt nhiều hơn để mình xin thêm. Cho con thêm nước càng nhiều nhiều. Dạ. Chua chua ngọt ngọt, nước nó hơi mặn. Dạ. Không đủ phê à? Không đủ phê. Tại nước nó hơi mặn đó mọi người. Ok ăn rồi đó. Có vị chua hơn mọi người. Nhớ nha, chan thêm vô. Đó. Rau này có gân cổ, gân trong, gân cổ. Đó. Trong cái nước me tắc này nè, nó có cái vị của giấm nữa mọi người. Mình có thể nếm được cái vị giấm. Như vậy là coi như là hương vị của ly phá lấu này dành cho những ai có thiên hướng khẩu vị về mặn nha. Chứ nó không có thanh vừa phải đâu. Mình phải khẳng định vậy để cho mọi người đúng cái khẩu vị mọi người đến, mọi người thưởng thức nó sẽ dễ hơn. Chung là mọi người thấy cô sắc cũng rất là dày, với thực sự là 20.000 món rẻ. Đặc biệt là ăn những cái nào cũng thấy là cô làm sạch, không có phá lấu. Thôi hơi nhường một tí là ở đây cô bán chỉ bán bằng ly. Cái này mà cô có thêm cái ăn bằng chén với chén chấm nó sẽ ok hơn. Ngày dạng như ăn cú đói mọi người. Cũng lâu rồi Phú không quay phá lấu. Ok, mình sẽ xử và chúng ta đi qua địa điểm thứ hai. Kết thúc địa điểm thứ nhất, chúng ta sẽ ghé qua địa điểm thứ hai cũng nằm trên trục đường này nhưng mà khác tên gọi. Ở bên đây là Nguyễn Tri Phương, chạy qua ngã tư chúng ta sẽ thành đường Thành Thái. Địa chỉ mà chúng ta đến là 224 Thành Thái. Còn cái địa chỉ đây nó hơi nhảy để mình rà kỹ. Hẻm, có hẻm không? Đường có bán đầu hẻm. Đây à. Kè, trà tắc đô thị. Đúng không? Đó. Chỗ đông đông á cả nhà. Đông quá đông luôn. Ok, sau khi đi ăn thì bây giờ chúng ta đi giải nhiệt với món trà tắc cô Thiện. Thì ở đây là cô ghi là thứ Bảy, Chủ nhật bổn quán nghỉ buổi chiều tối, tức là có bán buổi sáng. Bổn quán là tụ điểm duy nhất không chi nhánh. Đây cô nè cả nhà, cô đang đứng trong bán kìa. Rồi, lát hồi chúng ta vô hỏi xem chính xác cái giờ cô bán. Mình coi menu trước đi nè, mời mọi người xem menu. Trà tắc đã đứng đầu là trà tắc cô Bích, tới trà tắc xí muội. Dạ 5 phút là hết bệnh luôn hả con? Chị ơi, bữa nay con cái gì nè? Dạ. Đây cô có bán trà tắc thảo mộc nữa nè, dưỡng nhan, Bali, dưỡng tâm. Ai tâm sao động cũng hay dưỡng tâm nha. Quý phi, pháp hoa. Trời, lần đầu tiên Phú thấy là ở đây là cô bán cái trà tắc mà có đầy đủ vị thuốc như vậy luôn đó. Tên rất là nghe rất là kiếm hiệp hoàng cung. Mấy cái đồ cô đang bỏ vô là vị thuốc hả cô?
Ồ, trà tắc mà có vị thuốc vô. Đó là có gì vậy cô? Quế, cam, sấy với táo với hột kỳ tử. Mà uống cho rất con xả trong này nữa. Dạ. Đủ. Nhưng mà uống ly này Cam. hấp dẫn quá. Ly này để trị gì cô? Đó, cảm. Dạ. Cảm là mệt quá uống nó khỏe. Cái còn ly kia thì nó trị về đau cuống họng với đau cuống họng với lại ho. Dạ. Còn cái này không có trị ho được. Cái đó là cam hả cô? Cam sấy ăn được luôn. Dạ. Thử cái gì chưa nữa. Cái ly này ngon lắm, tôi xả. Cái ly này là ly gì cô? Ly tên gì cô? Cam đào xả tắc quế. Cam đào xả tắc quế. Thì trong đó đó. Cam đào xả tắc Nè, quế. nè, con thử ly nè, cô làm thêm ly, một ly, hai đứa ly. Cô cái ly cô đang bán là cô ly gì vậy cô? Ly thanh gì? Trời ơi. Này ngon lắm, cái ly này cũng ngon. Cái ly này ngon hơn nên nói lại. Quá trời, cái ly trà tắc gì đâu mà nó hấp dẫn hoành tá tràng. Ở đây không còn là trà tắc nữa rồi bạn ơi. Nè. Nè, cái bịch này nè. Cô nãy cô nấu lên nè. Ai uống rồi mới bắt đầu nấu đúng không cô? Wow. Đây. Con bán con nói chuyện được. Dạ, cái này là ngọc nữ nữa không? Nó có trần bì, còn cái kia không có trần bì. Thành này nó thơm nó. Là cái tiên nữ số 9 đó phải không cô? Này là có một cái bông hồng bự nhưng mà bây giờ nó đã hết rồi. Dạ. Đó, thành ra là nó bớt ngon, cái bông hồng bự nó thơm lắm luôn. Ồ. Đó. Trong đây có gì vậy cô? Con thấy quá trời bông luôn. Nó bông hồng. Bông hồng. Bông lai, bông atiso với lại trần bì. Trần bì. Đó. Ồ. Sau đó nước sôi vô. Cô. Đây là nước bưởi hả cô? Bưởi nó thành phẩm hết rồi. Dạ. Đó. Thì nó trị gan nhiễm mỡ trong máu với lại mụn mập gì nữa. Nó đi liền, nó nhuận trường với lại nó lọc thận á. Coi như là trà tắc ở đây cô là... Nó đi ra liền, đâm ra người nó khỏe, nó không còn làm mệt nữa. Trà tắc cô trị bệnh với lại giảm cân nha mọi người. Thiệt mà, nhưng mà thiệt đấy nè. Dạ đúng rồi. Này nó uống vô nó đi 8 lần nữa. Uống một ly đi 10 lần. Tôi nói đừng có uống, nó không chịu. Nó cãi lời nó đi. Rồi xong. Tao uống cái ly bưởi hả con? Ly bưởi này. Dạ con uống không? Con cho tặng con ly. Con đang thắc mắc cái ly cô. Con uống không được, con uống nhôm. Cái ly Covid là sao cô? Ly Covid thì trị cảm sốt ho. Ly không có gì cho. Đau cuống họng. Đây đó ly này nè. Chắc cô làm con ly Covid với lại cái ly tiên nữ này con coi. Ly này là không trị bệnh, ly này nó uống cho nó đẹp người. Uống đẹp cười hả? Thôi lát làm 3 ly, uống 3 ly luôn. Covid tiên nữ với lại cái ly mà. Đau cuống họng mà ho con lại qua chạy lại đây. Dạ. Con nó xạo con mà đau cuống họng ho chạy lại đây, con uống 15 phút sau con hết đi. Dạ. 15 phút thôi. 5 phút chứ 15 nhiều người cười lắm mà. Bây giờ tôi cho cái giảng thì tôi nói mình xạo. Trong đây là nước trà hả chú? Đúng rồi, trà thô, trà viết tâm thô. Dạ. Qua đây mới là pha chế rồi nè. Dạ. Con không làm gì mà tầm bậy hết. Dạ. Tầm đàng hoàng, ra uống người ta tức ta cứ uống qua là cho nó. Đây nói đây. Buôn bán sự thật là vậy mà nó lành bệnh. Covid đó uống lại bàn. Nói chung là mọi người cứ thấy nguyên liệu cô bán rồi đó là mấy vị thuốc thôi chứ chỉ là uống cho là khỏe thêm thôi. Nó khỏe. Nước thì uống còn là trị bệnh không mà nhưng mà giải độc lành mạnh. Dạ. Con thấy cái ly này nó lạ quá. Nếu uống đường trắng bị ung thư á, uống cà phê thì chút đỉnh sao, còn mấy cái này tao uống ngày 3-4 ly sao, thành ra cô phải bán đường vàng. Đó nó đợi thuốc tẩy. Đó. Ly này là Cam đào sữa tắc quế, cam đào tắc quế chứ không có sữa tắc quế thơm lắm. Cái mùi quế á, nó làm vậy mùi. Thì đó không. Ly này 25 đúng không cô? Cái này 25.000. Ly này con không thấy tên trên đây. Có chắc con có mà. Thơm lắm nha. Thơm lắm á. Còn cô bỏ gì vô nữa vậy cô? Tí xíu này vô, cho tí xíu này vô. Là nước bí truyền Tắt. Nước gì? Cô bỏ thêm gì đâu nữa nè. Cam nữa. Đào. Cho vô. Rồi. Xịn dữ người ta. Xịn sò. Nên không phải làm mà được tại cô làm. Dạ. Chỉ có cô biết. Mà con chưa biết đúng rồi. Cô bán là từ mấy giờ đến mấy giờ cô? Bán từ 4 giờ sáng. Trời ơi. 4 giờ sáng giờ tới chiều tối lận.
Bán tới chiều tối mấy giờ cô nghỉ? Chiều tối thì thấy bữa bán đắt 1-2 giờ hả? 2-3 giờ, 4-5 giờ, 5-6 giờ. Là Đó. Khi 3 giờ thì 4 giờ thì 5 giờ. là 4 giờ chiều là hết. Giờ này muốn hết. Nói chung là 4 giờ sáng. Đây, cái này là 7 vị cái gì? Con mất bữa Báo nè. Mức đắt chịu không? Là Nha. Dưỡng nhang. Rồi. Này là tứ hoa. hết rồi. Dạ. Còn không lấy thì tiền Tứ hoa. ăn táo nha. Này cốc hoa. Wow. Nữ. Đó. Này đi ha. Lạ không mọi người? Trà tắc mà có thuốc bắc. Ừ. Này là có thêm topping táo nha mọi người ơi. Táo tàu là cứ 1000 trái đúng không cô? Dạ. Cái này là Đó, tiên nữ. cái này là nữ nè, này còn nữ nè. Nữ tập kinh. Thơm lắm nè. Nó thơm, cái ly hồi nãy cái ly nãy là chỉ có thanh nhiệt. À dạ. Nó không có thơm, đây là ly ngọc nữ. Hoa thanh nhiệt. Rồi, làm luôn. Cô để ly để làm cho con coi luôn nha. Có tiền nhiều lắm. Nhiều thứ lắm cái ly của cô. Những cái nước sốt như cái màu rất là lạ. Không biết đó là gì đâu. Đó là tiệt chiêu đó. Đây, cái này là tắc ngâm hay tắc chân nữa con? Thật đó rồi. Này tắc chân đường phèn đúng không con? Bỏ vô hết chết cắm rồi. Thôi, nhiều lắm. Định lượng đàng hoàng nha. Ồ, Miếng tôi miếng mình nó ngon. Cái dừa cái chua cái gì? đó. Tiên nữ. Con này ăn như rau nó mát. Con nhìn là con thấy nó mát rồi đó. Tôi ra được, nó ra được nước nó bầm lại, nó giống lạnh nó mà bộ máu nữa này. Dạ. Làm cho một Ly này để cô để lâu xíu là lát cái màu nó như màu thanh long vậy mọi người. giống như cái ly hồi nãy. Dạ. Chứ không gì nè, đặt đó. Một ly này với ly này. Đó, đây là ly tiên nữ. Đó. Đây là ly trà đào ta tắc quế. Tắc quế cam. Tắc quế cam. Cam đạo xã Tắc Quế. Dạ. À, nghe không? Cam Dạ. đạo. Cô cho con cái gì? Cái táo với lại cái tắc sên nữa không? Đúng không cô? Cái này hồi nãy. Gấp lên. Mấy giờ lại? Đó, đi chưa đang làm. Nhìn nó mới hấp dẫn. À. Thêm táo vô. Thì vậy nó mới hấp dẫn. Tắc sên là 3.000. Như đây là 3.000 đúng không cô? Cái này không 3.000, cái này 3.000 là sao? Dạ, đó. Phải bỏ những cái này lên, cái ly nữa nó mới hấp dẫn. Ok, xin mời mọi người chúng ta đến với món giải nhiệt, món thứ hai của chúng ta. Đây, thì menu của cô bán là coi như là giá thấp nhất là từ 8.000 là nước suối nha mọi người. Còn trà Covid trị ho đau họng là 15.000. Mọi người thấy không, cô rất là dễ thương. Thậm chí là có những vị khách mà tới mà nếu mà cô thấy mặt á, cô sẽ nhiều khi thấy nhợt nhạt, cô thấy có bệnh hay không, cô hỏi xem có đang bị cái gì, cô sẽ tư vấn uống cái đó để cho trị cái bệnh đó. Đó là lần đầu tiên thấy một cái ly trà tắc thảo mộc bán từ 4 giờ sáng này nha mọi người. Đây là cái ly mà trị bệnh, thì cái ly này là cô bỏ ít đá, này là có quế nè, đó, cam nè, bông gì quá trời luôn nè. Đó, nãy nghe nói ly này hơi khó uống, uống thử. Trong chua có ngọt, trong ngọt có thanh. Trong thanh có thơm, cái mùi thơm. Really, cũng không có khó uống lắm. Nó chủ yếu là cái vị mình thấy là tắc nè, cái hậu nó đến từ những cái vị thuốc, nhưng mà nó lại không hề khó uống và cái mùi nó không có nồng, rất là dễ uống luôn. Ly này đúng là uống để trị bệnh đó. Là cái ly tiên nữ. Cái ly này là tại vì do mình quay hơi gấp á, cho nên cô là hơi gấp, chứ nếu đúng là cái nó ra nước nữa là cái ly này cái nước nó màu nó đậm hơn vậy nữa đó mọi người. Đây là thấy nó giống thanh long lắm rồi đó. Ừ. Ly này uống thì giống như ly xí muội.
chua. Mát thiệt chứ. Đây cái nè, bồng các kiểu. Uống ly này thấy nữ tính hẳn. Tiếng nữ đang bông không? Đó, cái này ngon nè, giòn ngọt chua. Mọi người phải bỏ thêm những cái táo với lại cái tắc sên vô nha, ăn wow. Đây em biết cô có làm gấp không? Thì nó hơi chua. Mọi người thích ngọt thì nhớ dặn cô làm ngon ngọt tí xíu cái ly này nha. Người hay nói là tuyệt vời. Trưa nắng nóng mà uống một cái ly như vậy, nó mát cơ thể và nó đẩy độc tố của mình. Ok. Rồi với 2 cái vô là mất vị luôn. Với 2 cái mất vị luôn á. Ly này ngon hơn. Ngon đúng không? Ly này cảm giác có đậm thấm không? Thử thách đi bạn. Hả? Thử thách 6 ngày 6 đêm uống hết luôn. Thôi uống như nãy là nghe cô nói đi 10 ngày chết luôn á. Rồi ai đã từng uống trà tắc Cô Thiện bình luận ở phía dưới nha mọi người ơi. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Mình vẫn còn bán khô nha mọi người ơi. Mọi người có gì liên hệ mình nha.